chảy máu sau khi mà mình cấy tóc tự thân. Thì sau khi mà mình cấy tóc tự thân hay là bất kỳ một cái phẫu thuật nào thì đều có chảy máu. Cấy tóc đấy, nó cũng gọi là một cái phẫu thuật y tế, cho nên cái việc mà chảy máu á, thì là một chuyện rất là bình thường. Tuy nhiên thì từ 1 cho đến 5 ngày đầu tiên á, nó sẽ không chảy máu quá là nghiêm trọng hay là bị bất thường. Giống như cái kinh nghiệm của mình là sau khi phẫu thuật 1 ngày á, thì bắt đầu đã không còn máu chảy rồi. Ngay tại thời điểm mà mình vừa cấy xong á, thì cũng không có chảy máu nhiều đâu, nó chỉ ứa ra ngay tại cái chỗ vị trí mà người ta cấy cái nang đó vô á, nó ứa ra một chút. Thì sau một khoảng vài tiếng là bắt đầu nó sẽ khô lại, nó sẽ khô lại ở cái vùng đó. Tuy nhiên có những cái trung tâm sau khi cấy tóc tự thân người ta sẽ cho những cái chai xịt nước muối để mình xịt lên trên cái vùng cấy của mình, để mà giữ ẩm, mục đích là giữ ẩm để không có bị khô quá. Cho nên là cứ 30 phút là mình sẽ được xịt cái nước muối đó. Cho nên khi xịt lên cái vùng cấy của mình mà đang có cái chỗ ứa máu nhẹ đó thì nó sẽ làm ướt, ẩm ướt và nó làm tan cái máu mà bị khô đó xuống, nó cứ chảy. Vì là 30 phút cho nên là mình cứ xịt thì nó sẽ hòa với cái ứa máu nhẹ đó, và cái lượng nước muối thì nó sẽ chảy xuống cái vùng chén của mình, khiến cho nhiều khi cái ngày đầu tiên đó mình cảm thấy là cái vùng mình cấy cái chén của mình nó không được đẹp, không được sạch sẽ và máu nó cứ lon chảy. Nhưng mà các bạn không nên lo lắng và không nên sợ hãi. Tối đó là nó bắt đầu khô lại hết rồi, cái lượng máu đó nó sẽ khô lại rất là nhiều, và sáng ngày hôm sau là mình cứ tới phòng khám. Trong 3 ngày 4 ngày đầu tiên sau cấy tóc tự thân thì cứ tới phòng khám, người ta sẽ vệ sinh cho mình bằng những cái dụng cụ chuyên khoa y tế, cho nên là người ta sẽ vệ sinh rất là sạch sẽ. Ngày thứ 2 thứ 3 là sạch sẽ, thì các bạn có thể coi hình của mình để biết được cái hành trình của mình là vừa cấy xong rồi sau cấy ngày thứ nhất như thế nào, ngày thứ 2 như thế nào. Mình chia sẻ thêm là khi mà mình đi làm mấy cái tiểu phẫu nhỏ nhỏ, như là mình thấy đi chăm sóc trị liệu da về, ví dụ như điều trị sẹo rỗ đi, thì mình cũng có những cái phương pháp như là bóc tóc sẹo hay lăn kim phi kim. Những cái đó cũng là nhỏ xíu hoặc là tiểu phẫu thôi, nhưng nó cũng đã chảy máu rồi, huống hồ chi mình gọi là phẫu thuật và liên quan tới phẫu thuật y tế thì đương nhiên chắc chắn là không thể nào không chảy máu. Và một cái cơ sở hay một cái trung tâm hay một người nào đó không biết mà nói là phẫu thuật cấy tóc là không có chảy máu này kia thì không đúng và hoàn toàn sai. Và sau khi mà mình cấy tóc xong á, thì cái sự phát triển hoặc là nói chung là cái tình trạng mà chảy máu á, thì nó sẽ bình thường, đúng không? Tuy nhiên nó còn phụ thuộc vào là cái việc mà tốc độ của máu chảy nè, rồi cái độ mịn của máu nữa, thì mỗi người nó là mỗi khác nhau. Và nếu như những người mà bị tình trạng máu đông á, thì bác sĩ sẽ kiểm tra kỹ, cũng như là nói chung là người ta cũng khám kỹ, xét nghiệm máu của mình trước rồi, cho nên người ta sẽ nắm được cái tình trạng cái tình trạng của mình để mà người ta lên cái kế hoạch. Ngoài còn những người mà đang sử dụng những cái loại thuốc mà làm loãng máu á, thì mình nên ngưng sử dụng trước khi mà mình cấy tóc tự thân. Và có những cái quy định khi mà mình đi cấy tóc tự thân á, ví dụ như là trước khi mình đi cấy tóc là mình phải ngưng hút thuốc và uống những cái chất có cồn, và mình sẽ ngưng uống caffeine nữa cơ đó, để không những cái chất đó nó làm mình loãng máu á. Cho nên là mình sẽ có những cái chỉ định mà sau khi cấy tóc tự thân mà nó chảy máu nhẹ thì rất là bình thường luôn, và chúng ta cũng không cần là phải đụng chạm vô cái vùng đó để phải xử lý cái vùng máu đó, hay là mình cố tình để mà mình chậm hay mình lau hay là mình tác động vào để mình xóa đi cái vết máu đó hay gỡ gì đó, là không nên, không cần, cứ để y nguyên và khô như vậy. Và đến khi mà người ta vệ sinh cho mình thì ngày hôm sau người ta sẽ vệ sinh thôi. Mình đang trong cái tình trạng sau cấy, nang nó còn chưa có gắm sâu, cái da nó chưa ăn, chưa bám chắc, mà mình lại đụng chạm, mình lại tác động, mình vô tình mình làm mạnh đi thì nó sẽ có thể dễ bị bật những cái mảnh ghép nang. Chính vì sau khi mà mình can thiệp cái phẫu thuật đó vào trong cái vùng đó đi thì nó sẽ có máu này, lượng máu này, rồi dịch nè đấy, cho nên là những cái chất đó nó sẽ khô lại, nó sẽ làm khô và nó đóng lại, thì người ta gọi là đóng mài, đóng vảy. Cũng như là khi mà mình bị té chày chân, té xe là mình bị té thì nó sẽ chày, nó sẽ làm vết thương hở, sau đó thì nó sẽ khô, nó đóng mài, nó lành lặn lại thì nó sẽ có mài có vảy, sau đó nó sẽ bong mài bong vảy ra, lộ cái sẹo non ra cho mình. Thì sau khi cấy tóc tự thân cũng vậy, mình sẽ trải qua cái giai đoạn là có máu rồi có dịch nó tụ lại đó, nó sẽ đóng mài đóng vảy, và sau khoảng đúng thời gian 10 đến 12 13 hôm nó sẽ bong mài bong vảy ra theo trình tự. Thì việc này cũng rất là bình thường luôn, cho nên các bạn là nhớ chú ý tìm hiểu kỹ trước khi mà mình đi cấy tóc tự thân, đừng nghe những cái thông tin sai lệch. Và mình là cậu bé Thoát Khỏi, sau khi cấy tóc tự thân thành công 100% là người thật việc thật. Các bạn nhớ nhấn follow và cập nhật tiếp những video mới của mình nhé. Bye bye.